truyền, câu chuyện ngôn tình lưu vô ưu điều thiền. Hàng vạn gươm đao cũng chẳng thể xuyên thấu được tấm chân tình của đôi nhân tình. Trường tồn theo năm tháng như vô hạn, sứ mệnh của chàng là thiết tha yêu nàng. Kề vai nhau trên chiến trường tranh đấu, thắng hay bại nhờ vào tình yêu của nhau. Nhìn nhau thật si mê, vượt qua thời loạn thế, tình nhau giúp vơi đi hết những nao nề. Thời gian dành cho nhau chẳng nghĩ ngợi chi lâu, họ lựa chọn mãi mãi về sau. Định mệnh đưa lối hai ta đến bên nhau, thầm mong rằng mỗi lương duyên có kiếp sau. Tình nguyện sống chết bên nhau cùng với gió hai từ định mệnh. Câu chuyện có tích, nó có đẹp hay không là do sự lựa chọn của bạn. Khi bật đèn đom đóm nhìn ánh trăng êm, vì ai cũng từng là con nít muốn được nhanh lớn. Trong mắt người lớn tuổi thì mình là ranh con, đến cái tuổi mà muốn có người tình ca cho anh đón, là lúc em thấy con đường về nhà em chẳng muốn nhanh hơn. Chỉ ước thời gian kia ngừng trôi để bên anh vẫn nhiều hơn. Em sẽ nấu bữa cơm chiều và ta có khi đã yêu thì ngày mai ngày kia mình sống chung, làm sao để thôi mình nhớ nhung. Chỉ cần nhìn anh đứng dưới im lặng là bao hình đêm sẽ xóa tan đi. Anh cũng từng là Tình yêu đến thôi. Lâu qua rồi em đã thấy thằng vừa chờ đợi mãi để dường như. 뭐야? 지금 내가 뭘 본 거야? 어머. 맛있게 드세요. 엄마 보지 마. 아니요, 그거 맛있게 먹는 거 아니에요. 먹을 거예요. 아, 그 뜨거워, 아주 뜨거워. 그 내려놔, 그거. 먹지 마. 아! 저놈이 1쪽만의 빵을 5쪽만의 빵으로 그만 주물럭거려. 야, 이 새끼야! Chỉ là chút khói bên trong mặt trời. Có lẽ em đã khóc rất nhiều, có lẽ anh chẳng cảm nhận được bao nhiêu. Điều đó anh không thể biết em mà. Có lẽ em chẳng khóc chút nào, có lẽ em chẳng quan tâm anh ra sao. Điều đó anh không thể biết em mà, vì giờ mình đã xa. Một thời tam quốc thế gian lưu truyền, câu chuyện ngôn tình lưu vô ưu điều thiền.